Cuối cùng thì mình cũng đã được massage xong. Được massage chân nè, massage vai cùng massage lưng nữa, rất là đã. Nhưng mà vẫn còn muốn được massage thêm, tại vì 1 tiếng đồng hồ thì cảm giác vẫn chưa đã lắm, cũng muốn ngồi trong đó luôn rồi đó. Bây giờ thì mình sẽ đi bộ về lại homestay. Hy vọng là mình sẽ về kịp lúc trước khi chị Mau nấu đồ ăn tối. Không biết tối nay chị cho mình ăn món gì. Có gì mình sẽ quay lại chia sẻ với mọi người. Chờ xíu nha. Mình đã về được nha. Đây là cái sợi lanh. Cái này nữa. Rồi em thấy mình có ngâm cái chàm, cái lá chàm đúng không? Để cho ra màu. Cái kia là mình đã nhuộm chàm rồi. Dạ. Bao lâu mình mới nhuộm một lần? Cái kia? Dạ. Ủa cái kia nhuộm hơn tháng ấy. Dạ. 1 tháng cho nó rất là đây mình. Vậy là mình tự may tự làm luôn. Dạ. Đây mọi người có thể thấy đây là cái vải lanh nhuộm chàm, đang phơi cho nó khô. Phơi cũng nhiều nắng lắm á. Thiệt ra như vậy cũng chưa mặc được đâu. Mọi người còn phải bỏ lên cái đồ cán cho nó dẹp mềm ra, xong rồi lại tháo ra, thêu lại, rồi dệt lại, xong rồi cán cho mềm ra. Nhiều công đoạn nó mới mềm để mà may đồ mặc được. Chỉ đang rửa lá cẩm. Lá cẩm là một trong những loại lá rất phổ biến ở Việt Nam để dùng tạo thành màu tím. Mọi người thấy nó màu xanh lá cây vậy thôi, nhưng mà khi mà luộc lên đó, nấu lên thì nó sẽ biến thành màu tím. Ngoài lá cẩm ra, người Mông mình còn dùng những lá nào khác để tạo cái màu không chị? Có cái Hoa đậu biếc hả? ở đây mình không biết tên, nhưng mà hoa cay như này ấy, mình hái mình làm để xô vàng. Màu vàng. Đúng rồi. Dạ. Màu vàng. Em cứ nghĩ màu vàng mình hay dùng nghệ chứ. Nhưng mà mình dùng cái hoa đấy Nó đẹp hơn mà nó không bị mùi. để nấu như này thì Dạ. nó mùi ngon, mà mùi như dầu ấy, ăn ngon lắm. Mình phải vò trước khi nấu. Và cho nó ra màu Nhiều. Dạ. đúng rồi. Đây mọi người thấy cái lá đó sau khi nấu lên thì nó đã biến thành màu tím. Phải nhân khoảng 30 phút là 40 phút đấy lên gạo với trứng. Và bắt đầu sẽ bỏ gạo nếp vào trong đây ngâm khoảng nửa tiếng. Mọi người có thấy không? Ở đây người ta trồng cây Phật thủ. Cây Phật thủ thật ra thì nó cũng là một cái giống cây có múi giống như là cam hay là bưởi thôi. Nhưng mà vì hình dáng nó đặc biệt á, nên người ta trồng để làm đồ cúng, đồ chưng, nhìn giống như bàn tay ha, gọi là Phật thủ. Ok, thấy chưa? Y chang cái bàn tay. Cái này thì bàn tay nó hơi bị héo. Ở trong kia thì bàn tay hơi bị rám nắng. Cái lá thấy không? Y chang cái lá luôn. Mình sẽ xin một miếng. Cô ơi, cô chủ nhà cho con một miếng lá để con hửi nha. Thơm lắm. Mùi y chang mùi lá chanh. Nó có gai này. Thiệt ra là một cái giống mà cây có múi mà. Em thấy cây này ở đây người ta trồng nhiều ghê luôn á. Cái cây này người ta trồng nhiều. Trồng Nhà nào cũng trồng. Tí ăn này cho lợn ăn, cho mình ăn. Cho lợn ăn, cho mình ăn. Đây cả người cả lợn ăn. Bởi vì mình có lợn ấy, mình Dạ. hai cái lá này để làm sao cho lợn. Lợn hay ăn lá, mình thì ăn cái thân. Mình ăn cả cái củ của nó luôn ha. Vâng. Nhưng mà mình chỉ ăn cái ở trên cái này, ở dưới này nó ngứa. Nó ngứa, dạ. Thông thường mọi người thấy cây môn mà có một cái chấm tím ở trên đầu là cây môn đó thường là cây môn không ngứa. Ở dưới miền Tây mình cũng vậy. Đúng rồi, đây này. Nó có một cái đốm tím. Dạ. Đó thì nó sẽ không ngứa. Chứ mà cây môn mà nó không có cái đốm đó ăn vào thì cái miệng sẽ ngứa xỉu luôn. Ở trên đây bà con sẽ lấy những cái hạt đậu nành này đem đi xay nhuyễn ra, nó thành những cái bột giống như bột đậu nành nè. Khi mà cần ăn thì mọi người sẽ lấy cái bột này trộn với nước, nấu sôi lên và pha vào đây một xíu giấm. Bỏ một xíu giấm vô là nó bắt đầu nó sẽ đặc và nó kết tủa lại. Cái nếp ngâm với lại cái nước lá cẩm lúc nãy bây giờ nó nở ra được một xíu. Và nó thấm cái nước đó vào trong cái hạt nếp. Nếp này là nếp nương của mình.
Đó là cái lò hấp đặc biệt của người ở trên này. Ở trên Hà Giang người ta có thể dùng cái này để nấu mèn mén. Chị có biết món mèn mén không? Ở đây thì mình không có đúng không? Ở đây mình ăn gạo thôi. Ở trên Hà Giang, ở núi đá thì người ta ăn mèn mén, người ta cũng dùng cái đó để hấp. Người ta làm nhiều món hơn. Dạ. Đây mày đã cho nước trước. Cho tí nước Nó ở sẽ có đây. một cái đáy ở dưới, rồi có một cái đồ hấp giống như cái nồi hấp bình thường của mình thôi, nhưng mà nó là để chuyên để hấp. Hồi xưa em nhớ người ta còn làm bằng cây nữa đúng không? Vâng ạ, mình làm Dạ. bằng cay thẳng luôn. Dạ. Cho vào trong cái đường này. Dạ. Có nước sôi mình cho vào đấy. Bây giờ thì mình làm bằng kim loại rồi. Bây giờ thì cái nước màu tím lúc nãy nó đã bị hút vào trong hột gạo nếp hết rồi. Mình chỉ lấy cái phần nếp đã hấm nước thôi, chứ cái nước đó mình bỏ. Vâng. Nó sôi rồi, em giảm lửa nha. Và nước sôi. Giảm cay. Chết rồi. Còn cháy mà hơi hơi. Sẽ bỏ cái nước lá cẩm còn lại ra, chỉ lấy cái phần sôi Nhưng mà đã thấm nước. giữ lại một phần tí nữa mình cho vào sôi cho nó rượu lắm. À, mình giữ lại một phần, lát nữa mình mới cho vào sau. Vâng. Dạ. Hả? Hôm qua đi trek như thế là vẫn đau ạ. Dạ. Bởi vì là mình đi trekking như thế mình không quên đường ấy Dạ. thì vẫn đau mỏi không biết khỏe đến thế là Do đau cái bắp chân nữa. đúng rồi, đau cái cả bắp chân. Trong đây sẽ ướp với lại gừng nè, Rồi. rau ngò gai nè, với hành lá. Không phải hành lá này. Lá này em thấy giống như lá nấu cái gì quên rồi ta. Cái món gì mà cỏ này thì người ở đây mọi người hay ướp với lại thịt gà nè, ướp với lại thịt bò nè, thịt lợn nè. Và nhất là nấu thắng cố thì không bao giờ thiếu nó. Bởi vậy người Kinh mình hay gọi cái này gọi là lá thắng cố. Để thử bứt một xíu xem có mùi ra sao nha. Dò ra. Cái mùi nó thoang thoảng, nó giống như nó có một xíu tinh dầu vậy đó. Giống như lai lai một xíu mùi quế, mùi bạc hà, hoa hồi vậy đó. Mình rất là khó tả cái mùi của lá thắng cố này. Mặc dù nó chỉ là cây cỏ thôi nhưng mà mùi của nó rất là mạnh. Đây, chỉ có một cái máy xay làm bằng motor máy bơm nước. Lá thắng cố này. Xong rồi ngò gai cộng với lại gừng sẽ được trộn chung với thịt và xay nhuyễn ra. Máy này là mình tự làm hay sao vậy chị? À, máy này mình mua về đây. Mình mua luôn. Dạ. Mình mua luôn, có máy này luôn. Người ta làm bự dữ ta. Ở đây dưới quê em chỉ xài cái máy nhỏ nhỏ thôi. Ở đây nó có nguyên một cái động cơ motor to. Nhìn giống như cái motor của máy bơm nước luôn. Đúng rồi. Dạ, đây là người ta tự sáng chế ra luôn. Người ta tự chế tự làm luôn. Dạ. Người ta làm việc Nên chắc là sẽ xay được nhiều thịt một lúc. Dạ. Quên đậy nắp. Còn một ít lá thắng cố kia mình chừa lại để ướp thịt gà hay gì? Nhanh quá vậy, nói rất là nhẹ nhàng luôn á. Cái thịt heo này thì chị sẽ làm món nem lụi của người Sapa. Nem lụi hương thơm lá thắng cố. Chị sẽ kẹp cái thịt heo bằm lúc nãy vào trong sả và bỏ vào trong đây chiên. Trong thịt heo lúc nãy mọi người sẽ thấy chị ướp ngò gai nè, lá thắng cố với lại gừng, bằm nhuyễn và ướp một xíu muối,
hạt nêm rồi thôi. Ồ, xếp ra dĩa nhìn đẹp quá vậy. Xin chào. Mình đang đi theo chị Mau để lên đây lấy gạo. Đây, gạo chị phơi ở đây cho nó khô. Gạo này là mình trồng ở trên nương của mình. Sau rồi mình đi ra nhà máy mình chà cái vỏ đi. Dạ, vẫn còn hơi ẩm ẩm này. Là gạo mình gặt hôm bữa luôn hả chị? À. Ở đây có một cái khoảng sân và có rơm nên tụi nhỏ nó đang chạy nhảy đây. Canh đảo luôn. Đây chính là cái mèo, tí xíu sẽ bỏ vào trong cái nước đậu hũ hồi nãy để làm món canh mà mọi người ở Hà Giang hay gọi là canh tàu chúa. Một món ăn rất là quen thuộc mà mình đã làm một lần ở trong clip Hà Giang, mọi người có nhớ không? Bây giờ chị sẽ bỏ cái rau cải mèo đã được sắc nhuyễn vào trong cái nước đậu hũ. Sao không bỏ một lúc mà mình lại bỏ từ từ vậy chị? Nó trào hả? Dạ, nó sẽ dính cục lại nếu mà mình bỏ một lúc, nên mình phải bỏ từ từ cho nó rời ra. Cái là xôi chảo đấy. Dạ, xôi chỗ nào thì bỏ cải vào chỗ đó. Đúng rồi. Chị sẽ bỏ thêm vào đây một xíu giấm. Nếu không có giấm thì nó có đặc được không chị? Nó vẫn đặc mà nó không bằng hả? Nó không dính. Và đậu nó sẽ kết tủa lại. Thôi bây giờ nó xịt xịt. Nhìn giống cháo quá. Giống cháo đấy nhỉ? Dạ. Không còn giống canh nữa. Vừa là canh vừa là cháo. Vừa là rau lợ. Chị nói là rau gì? Rau lợn. Rau này không phải rau lợ. Để đây một tí để ăn đấy. Dạ. Sang xô nhá. Nóng. Trái cháo chưa? Dạ, các cháo có đấy. Wow. Chắc vẫn chưa chín đâu. Mềm chưa? Xôi vừa mềm thôi. Cái này phải nấu thêm một xíu nữa. Khi mà xôi gần chín thì chị sẽ chế lên cái nước lá cẩm lúc nãy thêm cho nó mềm hơn. Mềm hơn. Dạ. Con đâu bắt con gì vậy? Con vịt hả? À, nó bị thất lạc hả? Đi tìm nó về. Đây là rau rừng. Rau rừng. Ở quê em gọi đây gọi là lá dớn. Lá dớn. Dạ. Đây là rau rừng. Dạ. Đặc sản đó. Rồi rau xô của cha chị về một đấy. Lá dớn. Này, mọi người thấy không? Ở miền Nam mình thì gọi là lá dớn. Ở đây thì mọi người gọi là rau rừng. Không, rau chê. Rau chê. Rau chê. Tiếng Mông mình gọi là gì? Rau su. Rau su. Dạ.
bỏ cái rau răm đó vào trong canh đậu phụ. Vâng. Rất thơm. Vâng. Cho cái này ngon hơn đấy. Dạ. Mình bỏ hành lá hay cái khác vẫn được mà đúng không? Wow, khói không à. Cho mấy đứa nhỏ này đi về ăn ở nhà. Lúc này là biết mở ở đây. Mấy đứa nhỏ nó chờ xôi nãy giờ. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Đấy đấy, ít sao chưa? Cái này ra cái gì được cái lại là tập tập biết không? Không để cô nhá. Khi nào nó cởi nó nó. Mình không cần gọt vỏ luôn. Không ạ. Dạ. Vỏ thì nó không ngon. Phải để vỏ mới ngon. Cho nó mềm nó dẻo. Dạ. Ăn cả sơn nhé. Dạ. Chị đang băm thịt gà để xào với lại cây môn. Và sẽ băm cả xương luôn. Cả sơn luôn. Ăn với đúng là thịt hống nó ngon. Dạ. Có sao không? Hả? Có sao? Mới ra hết cả người đây rồi. Vì dầu nóng quá nên nó bị cháy. Chỉ xào cái thịt gà lên hết cả hồn. Cái này nếu không để ý là cháy mất chân mày luôn. Đúng rồi đấy. Ôi có một cái chân gà trong đó. Sau khi thịt gà chín thì sẽ bỏ cái môn vào và đậy nắp lại. Mình đậy nắp cho nó chín luôn chứ không xào hả chị? Vâng ạ. Dạ. Cái chân gà vẫn rất là nổi bật trong cái nồi môn xào chân gà này. Hồi nãy mọi người sẽ thấy rất là nhiều môn nó đầy lên luôn. Nhưng mà nấu một hồi nó teo lại, nó chỉ còn có một xíu thôi. Sẽ phi thơm tỏi trước. Vâng. Và bỏ cái rau dớn này vào. Rau này cũng rất là mau chín. Chỉ cần xào sơ như vậy là đã mềm và chín rồi. Mình thêm một xíu muối vào ha. Ở đây mọi người cũng ít dùng nước mắm, chỉ dùng nước mắm để làm nước chấm thôi. Còn nêm nếm thì đa phần mình thấy người ta dùng muối nhiều hơn. Cái này mình ít ăn muối. Hết ăn muối chứ không ăn nước mắm. Nhiều ăn muối, ít ăn nước mắm. Dạ, ăn muối nhiều, ăn nước mắm ít. Bây giờ nó bắt đầu nó dịu lại rồi, nó mềm lại. Thơm quá trời thơm, rất là nhiều tỏi mọi người thấy không? Em thấy ở đây mình sử dụng toàn dĩa màu trắng luôn nha. Nguyên một bộ chén và dĩa màu trắng. Rồi, thơm phức. Đây, sắc nhuyễn lá thắng cố ra. Cái lá thắng cố là rất là thơm nha, thơm cái kiểu giống như là có một xíu mùi quế, mùi hồi khó diễn tả. Nhìn qua thì tưởng lá thắng cố là lá hẹ không á, nhìn rất là giống lá hẹ nhưng mà nó là một cái loại cỏ có mùi khác hoàn toàn. Nó sẽ thơm thoang thoảng tinh dầu. Trong đây sẽ có ớt nè, ngò gai, thắng cố, chế một xíu nước mắm vô. Xong chị sẽ dắt chanh vô. Và thành phần cuối cùng của món nước chấm của mình là thêm một xíu tiêu. Đặt một cách vô cùng luôn. Bỏ xíu tiêu nữa, hồi nãy thì có bỏ rau răm vào trong này rồi. Rau răm ở đây mình gọi là rau gì chị? Rau răm á. Dạ.
Lộ là Lộ Lào. lộ là Lộ Lào là rau răm. Lào nhá, là Lào là mình trồng ở phía trước nhà luôn. đấy. Dạ. Lộ là Lộ Lào. Mọi người thấy giống này giống cháo không? Y chang cháo luôn. Hôm nay ít người hơn hôm qua rồi. Hai cái cô chú người nước ngoài kia về lại khách sạn rồi, không có ở đây nữa. Chú sẽ ăn hết, chú không chừa đứa nào đâu. Tụi con thích món nào nhất trong mấy món này? Món này hả? Còn con thích món nào nhất? Món nào cũng thích. Em thích món này và món này. Thích hai món này. Vậy chú sẽ ăn hai món này. Tụi con ăn xôi nha. Chịu không? mời mọi người uống rượu. Đây là rượu trái thảo quả. Vâng ạ, rượu thảo quả Rồi. nhà Tiêu làm. Dạ. Nguyên một thùng ở phía sau lưng chỉ là rượu thảo quả đó. Thôi ăn cơm. Không được. Cái gì ấy? Chỉ một. Cái này á, lúc mà mình bằm thịt gà nguyên xương á, chị biết em ăn em cảm thấy giống gì không? Thịt ếch. Ở quê em, chị biết con ếch không? Là người ta cũng bằm con ếch nhuyễn lên như vậy, xong rồi xào lên hoặc là nấu cháo, hoặc là thịt rắn nữa, rắn cũng bằm nhuyễn như vậy. À thế à? Dạ, nên ăn tự nhiên ăn cái này lại thấy nhớ tới thịt ếch với thịt rắn. Đúng rồi, nhưng mà có khi ớt cay này à? Là ớt gì? Con ếch nó kêu ộp ộp á. Con ếch. Có ếch. Con ếch à? Con ếch. Tiếng miền Nam gọi là ếch. Con ếch. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.